Chào các bạn, mình và các bạn đang trên phố đi bộ Nguyễn Huệ các bạn. Chúng ta xem tiến độ thi công đường Hoa Nguyễn Huệ 2026 Tết Bính Ngọ các bạn. Và trước mặt các bạn chúng ta thấy có đàn ngựa nha các bạn. Linh vật ngựa Tết Bính Ngọ 2026.